Xin chào các bạn, hôm nay thì mình lại tiếp tục ra video về cuốn Somatome N3 cho các bạn nhé. Hôm nay thì chúng ta đi đến tuần 1 bài số 4 nhé. Thì tuần 1 bài số 4 này thì chúng ta sẽ học về mẫu câu ngữ pháp, đó là cấu trúc đầu tiên Veru, Venai, các bạn cộng với Yonisimat hoặc là Venai cộng với Yonisimat nhé. Thì ý nghĩa của nó là cố gắng hoặc là nỗ lực để mình làm một việc gì đấy. Cái cách sử dụng của nó là gì đây? Dùng để diễn đạt một thói quen hoặc một chú ý về sự vật mang tính ý chí cao của người nói. Được chưa? Các bạn cố gắng chú ý cho mình cái mẫu câu này nhé. Ok, thì bây giờ mình sẽ có ví dụ cho các bạn này. Wasuren mono o shinai yo ni shimasu. Ok, thì đây các bạn có thấy người ta đã ghi cái câu là Wasure mono o shinai doryoku o shimasu. Đó là gì? Chúng cùng nỗ lực, đúng không? Nỗ lực là không để bị quên đồ. Thì cũng thế, cái này mình cũng dịch là chúng ta cùng cố gắng nỗ lực để mà không bị quên đồ. Ok, cố gắng nỗ lực để mà không bị quên cái đồ này, đúng không? Ok, câu thứ hai là gì đây? Maisoku go hao migaku yo ni shitemasu. Ok, thì là gì đây? Sau mỗi bữa ăn, đúng không? Cái động từ này nó ghép thôi. Sau mỗi bữa ăn ấy thì tôi luôn cố gắng là đánh răng. Đấy cho tôi luôn cố gắng đánh răng, là cứ nó sẽ duy trì một thói quen đó luôn nhé. Duy trì một thói quen là cứ sau bữa ăn là sẽ đi đánh răng. Ok chưa? Các bạn chú ý cho mình cái này nhé. Thì shimat thì các bạn hình dung nó như là một đóng ba thôi, thì các bạn có thể đưa về các dạng nào mà các bạn muốn. Ok, các bạn có thể đưa về dạng là shimasu này, hay là shiteimasu, vân vân, hoặc là shinai, hoặc là shinakereba narimasen, thì vân vân nhé. Các bạn có thể đưa về tất cả các dạng mà các bạn đã được học. Mình sang câu 3 nhé. Mo jikan o muri ni shinai yo ni shimasu. Là gì đấy? Ý nghĩa câu này thì cũng cực kỳ là đơn giản và cực kỳ là hay nhé. Chúng ta cũng cố gắng là không thể để lãng phí thời gian, được chưa? Đấy, chúng ta phải để dành thời gian, mình phải làm việc, đúng không? Để kiếm tiền. Chúng ta không thể để lãng phí cái thời gian của mình được. Ok, các bạn chú ý cho mình nhé. Thì đây, cấu trúc 1 này thì nó cũng cực kỳ đơn giản thôi. Các bạn cho mình là Veru cộng với Yonishimasu, Venai cộng với Yonishimasu, là mình cố gắng để mà mình nỗ lực mình thực hiện một cái hành động gì đấy. Được chưa? Các bạn nhớ cho mình nhé. Rồi mình sang cấu trúc 2 này. Cấu trúc 2 này là gì đây? Các bạn, cái này thì các bạn cũng đã từng được học ở chương trình N4 rồi. Được chưa? Đầu tiên là V Muishi Doshi. Muishi Doshi. Các bạn ghi cho mình cái từ này nhé. Đây mình ghi tiếng ghi hiragana lên đây cho các bạn nhé. Mu này. Ishi Doshi. Được chưa? Còn cái giới này thì sẽ là các bạn gạch từ mư này đi thôi. Các bạn ghi là Ishi Doshi thôi. Còn cái này thì là Kanoke, đúng không? Thế khả năng Kanoke. Ok, thì đấy, thì bây giờ mình sẽ mư Ishi Doshi là gì? Là động từ không mang tính ý chí. Được chưa? Động từ không mang tính ý chí. Thì những cái động từ nào là động từ không mang tính ý chí của người nói? Được chưa? Thì các bạn phải hình dung ra và các bạn liệt kê ra nhé. Ok, và tiếp theo là Venai hoặc là V Kanoke. Các bạn cộng với dồn ý nhé. Tất cả các bạn cộng với dồn ý. Đấy, được chưa? Còn khi trường hợp mà động từ đấy là động từ Ishidoshi nhé. Ishidoshi là động từ mang tính ý chí, thì các bạn cộng với tha bền ý. Được chưa? Các bạn chú ý cho mình, các bạn phải phân biệt được khi nào thì các bạn dùng dồn ý và khi nào các bạn dùng được tha bền ý nhé. Dồn ý thì nó sẽ kết hợp 3 động từ như là gì? Mu Ishidoshi, động từ không mang tính ý chí. Thứ hai, Venai. Thứ ba, động từ thể khả năng là Vekanoke. Được chưa? 3 cái động từ đấy thì các bạn kết hợp với dồn ý cho mình. Còn Ishidoshi là động từ mang tính ý chí thì các bạn cộng với tha bền ý cho mình. Ok chưa? Các bạn nhớ cho mình nhé, để mình làm bài tập nhé. Rồi, ý nghĩa của nó thì cũng đơn giản thôi. Để cho vì, đúng không? Nó giống như N4 các bạn được học ấy. Ok chưa? Và bây giờ mình sẽ sang ví dụ và mình dịch cho các bạn để các bạn dễ hiểu hơn nhé.
みんなに聞こえるようにもっと大きな声で話してください. Là gì đấy? Hãy nói đúng không? Mình dịch này. Hãy nói bằng cái giọng lớn hơn để mọi người có thể nghe được. Được chưa? Động từ thế khả năng kikoemat đúng không? Thì các bạn dùng dồn ý. Các bạn thay vào đây tabeni là sai nhé. Tabeni sai nhé. Được chưa? Câu 2 nhé. Wasurenai yo ni techo ni kaite oko. Là để mà không bị quên đấy thì tôi đã viết sẵn vào sổ tay. Đúng không? Khi mà mình quên thì mình sẽ gặp rất là nhiều khó khăn. Ví dụ như là giám đốc sai mình ngày mai là cuộc họp phải photo cái tài liệu này này, rồi chuẩn bị nhà hàng để mà đón tiếp khách này. Ok, thì khi đó mình kiểu mình hay tính hay quên ấy thì mình sẽ phải viết vào sổ tay là ngày mai là mình phải có photo tài liệu cho giám đốc. Thứ hai là mình phải đặt cái nhà hàng trước để cho họp xong thì được cùng đi ăn. Kiểu thế đúng không? Thì mình phải ghi trước vào sổ tay. Thì ý câu này là nó như thế. Ok chưa? Rồi mình sang có một số ví dụ cho các bạn để các bạn dễ hình dung là tại sao mình không dùng được dồn ý mà mình lại phải dùng tabeni nhé. Đây. Ie o kau dồn ni chokin shitemasu. Đây người ta có ghi là dame là không được dùng. Thì tại sao nó là không được dùng? Tại vì cái hành động này là mang tính ý chí của người nói. Đúng không? Mang tính ý chí của người nói là mua nhà. Đúng không? Là một cái hành động ý chí của người nói. Cho nên các bạn không dùng được dồn ý ở đây nhé. Mình có cấu trúc đây rồi này. Ishidoshi thì các bạn cộng với tabeni. Còn muishidoshi các bạn cộng với dồn ý. Ok chưa? Mà đây là đây, các bạn hình dung đây. Đây nó sẽ là Ishidoshi đúng không? Mang tính ý chí của người nói. Các bạn không dùng dồn ý nhé. Mà thay vào đó, đây có câu đây, các bạn phải thay vào câu này cho mình. Ie o kau tame ni chokin shitemasu. Là tôi đang tiết kiệm tiền để mà xây nhà. Nếu mà các bạn dịch thông thường ấy thì cái từ dồn ý này cũng là để, thì các bạn dịch câu này nó cũng đúng. Đúng không? Cũng đúng. Nhưng mà người ta không thử dùng câu này để nói nhá. Mà người ta thay vào câu giới này nhá. Ok. Đây các bạn có ghi cái đây kau koto ga mokuteki de là gì? Cái việc mua đấy là mục đích. Đó, mục đích là mang tính ý chí của người nói. Rồi mình có một câu tiếp theo này. Hataraku yo ni gakko yameta. Gì đây? Tôi đã nghỉ học để mà đi làm. Đây, đi làm là một hành động mang tính ý chí của người nói. Đúng không? Đi làm. Nên các bạn cũng là dame, không sử dụng được. Chữ cây này. Này. Ok, thì đấy, các bạn chú ý cho mình nhé. Và các bạn phải thay vào đó là một cấu trúc khác. Đó là hataraku tabe ni gakko o yameta. Tôi đã nghỉ học và để đi làm. Thì cũng tương tự như nó. Thì đây, hataraku koto ga mokuteki de là cái việc đi làm đấy là việc mục đích. Cho nên các bạn chú ý cho mình mẫu câu này nhé. Để không bị nhầm lẫn thì các bạn hãy ôn lại nhé. Rồi, thì đấy là cấu trúc thứ hai nhé. Mình sang cấu trúc thứ ba cho các bạn này. Rồi, cấu trúc thứ ba thì mình sẽ học về cái gì đây? Veru hoặc là vekanoke đưa về dạng veru cộng với yoni narimasu, yoni narimasu. Ok. Thường thì nó sẽ đi với động từ thế khả năng là đa phần. Được chưa? Các bạn chú ý cho mình nhé. Thường nó đi với động từ thế khả năng là đa phần. Còn những cái động từ mà nó đã là động từ thế khả năng rồi thì nó sẽ đưa về dạng veru luôn. Đấy. Còn những cái động từ khác thì nó có thể đưa về dạng veru, động từ thế khả năng nhé. Thì ý nghĩa của nó cũng đơn giản thôi. Nó sẽ trở nên một việc gì đấy hoặc trở thành một việc gì đấy đúng không? Tại vì narimasu mà. Ok chưa? Thì cách sử dụng của nó là gì đây? Diễn tả một trạng thái từ không thể sang có thể đi với động từ thế khả năng. Được chưa? Tại sao lại là từ không thể sang có thể? Mình ví dụ cho các bạn một trường hợp này nhé. Ví dụ các bạn sang Nhật đúng không? Người đầu tiên sang Nhật đấy. Thì lần đầu tiên các bạn sang Nhật đấy. Thì các bạn sẽ kiểu như mình thấy cái món sushi hay là món tempura hay là món gì đấy nó ngon đúng không? Nhưng mà mình vẫn chưa có thể ăn được. Tại vì mình mới lần đầu sang mà đúng không? Nhưng mà sau một quá trình các bạn luyện tập từng ngày một
Đấy, cứ một ngày các bạn mua một ít về ăn, xong trong cái quá trình luyện tập đấy dần dần mình có thể là mình biến từ không thể mà sang có thể, là mình có thể ăn được một sushi rồi, một món sushi rồi, kiểu thế đúng không? Thì các bạn, đấy là cái ý nghĩa là từ không thể mà mình biến cho nó có thể trong cái quá trình mình luyện tập nhé các bạn. Quá trình các bạn luyện tập dần dần mình tích lũy được và mình sẽ mình từ không thể mà mình sang có thể mình làm nhé. Ok chưa? Thì đấy là cái mà các bạn cần phải hiểu cho mình về cái cấu trúc này. Rồi, thì bây giờ mình sẽ có một số ví dụ cho các bạn này. Đầu tiên nhé, takusan renshu shita no de Furansugo ga hanaseru you ni narimashita. Thì đấy các bạn thấy không? Động từ thế khả năng này. Đó, đa phần thì nó sẽ đi về cấu trúc này thì là phần lớn nó sẽ đi về động từ thế khả năng. Nhé, các bạn chú ý cho mình nhé. Thì ok, thì ý nghĩa câu này là gì đây? Vì là tôi luyện tập rất là nhiều đúng không? Đấy, trong cái quá trình luyện tập rất là nhiều, mình có thể nói chuyện, mình đọc truyện, rồi mình xem phim, nghe nhạc, vân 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 vân. Và cuối cùng thì mình sẽ làm được cái hành động gì đây? Furansugo ga hanaseru you ni narimashita. Là gì? Tôi đã trở nên là có thể nói được tiếng Pháp. Đó, từ đầu tiên mình học thì mình chưa nói được đúng không? Mình trong quá trình mình luyện tập rất nhiều. Mình cũng liệt kê rồi đúng không? Như là xem phim, nghe nhạc, nói chuyện với bạn bè người Pháp, hoặc là học trong sách, đọc trong sách, vân vân đúng không? Thì cuối cùng mình cũng đã trở nên là mình có thể nói được tiếng Pháp. Đấy, nó sẽ biến từ không thể mà thành có thể. Ok. Rồi tiếp theo câu tiếp theo nhé. Kono DVD player 壊れているんだよね。いや、直してもらったから使えるようになったよ. Rồi ok, thì ý nghĩa câu này là gì đây? Cái đầu đĩa DVD này ấy thì nó đang hỏng rồi nhỉ? Nó đang hỏng nhỉ? Thằng này bảo không, vì là tôi đã nhận được cái sửa chữa rồi, cho nên là bây giờ nó có thể sử dụng được rồi đấy. Ok chưa? Đấy thì nó cũng có biến đổi từ không thể sang có thể nhờ vào cái người đã sửa cho mình đúng không? Đó, ok. Thì đây cũng là động từ thế khả năng này, các bạn nhìn hình dung cho mình này, động từ thế khả năng này. Ok chưa? Rồi bây giờ mình sang ví dụ cuối cùng cho các bạn nhé. Koko no denki ga hito ga toru to tsuku you ni natteiru. Ok. Rồi, ý nghĩa câu này là gì đây? Cái đèn điện ở đây ấy, đúng không? Cái đèn điện ở đây ấy thì hệ mà có cái người đi qua cái thì nó trở nên sáng. Được chưa? Từ đầu không có người đi qua nó tắt. Được không? Xong khi có người đi qua cái nó cảm biến đúng không? Nó nhận rằng được là có người đi qua rồi, nó bật lên. Đấy, nó từ không thể mà thành có thể này. Ok chưa? Các bạn hình dung cho mình như thế. Bây giờ mình sẽ áp dụng ngữ pháp vào bài tập cho các bạn nhé. Mình hướng dẫn cho các bạn nhé. Rồi. Ok, thì cũng tương tự như thế thôi đúng không? Các bạn khoanh tròn vào cái đáp án chính xác nhất nhé. Bây giờ mình sẽ giải thích và mình chọn đáp án cho các bạn nhé. Câu đầu tiên này. Kaze ga hairanai nani nani maddo shimete okimasu. Gì đây? Các bạn thấy bên này nhé. Bên này thì các bạn sẽ đi được với ta bên ý hay dồn ý. Đúng không? Đầu tiên thì các bạn gạch vô ta bên ý đi. Ta bên ý nó sẽ đi về rằng là veru. Veru ở đây nhưng mà nó phải đi với là ishidoshi, là động từ mang tính ý chí. Đúng không? Thì các bạn chọn cái này cho mình thôi. Đó. Thì ý nghĩa câu này là gì đây? Chúng ta cùng là đóng cái cánh cửa sẵn đi để mà không bị gió nó vào. Đúng không? Để mà gió không thể vào thì chúng ta cùng đóng sẵn cái cánh cửa. Câu 2 nhé. Kenko no tame ni yasai o taberu you ni nanani shimasu. Rồi, gì đây? Để mà mình có sức khỏe, đúng không? Để mình có sức khỏe thì tôi đang trở nên là ăn được đồ rau, hay là tôi sẽ cố gắng là phải ăn rau thật nhiều. Thì đúng rồi, đúng không? Đây mang tính ý chí của người nói, cho nên mình phải cố gắng nỗ lực một việc gì đấy, đúng không? Cho nên các bạn chọn đáp án A cho mình. Được chưa? Là yasai o taberu you ni shiteimasu. Đây, tôi đang cố gắng ăn thật nhiều rau, đúng không? Thường thì cái cấu trúc you ni natteimasu này á, hoặc là
yo ni narimasu ấy, thì các bạn trước đó nó sẽ là thường là động từ thế khả năng nhé. Các bạn chú ý cho mình nhé. Câu 3 nhé. Daigaku ni gogaku dekiru nani nani isshokenmei benkyou shitemasu. Rồi, nếu mà các bạn dịch là để mà có thể đỗ vào trường đại học thì tôi cố gắng học mỗi ngày, rồi tôi sẽ cố gắng học, thì hai cái này đều là ý nghĩa như nhau. Nhưng các bạn phải biết được là đây là động từ mang tính ý chí, hay là động từ không mang tính ý chí, hay là động từ thể khả năng. Đấy, để các bạn chọn được đáp án chính xác nhất cho mình. Ok, thì khi đó các bạn nhìn thấy không, gogaku dekiru, dekiru là động từ thể khả năng đúng không? Động từ thể khả năng thì các bạn chọn dồn ý cho mình thôi. Ta bên đi. Ok chưa? Đó, đơn giản thôi đúng không? Câu 4 nhé. Nihonjin mitai ni nihongo ga narejo ni naritai. Rồi các bạn nhìn thấy yo ni narimasu thì trước đó nó sẽ là động từ thể khả năng. Được chưa? Các bạn hình dung cho mình, nó là động từ thể khả năng. Nếu trong câu không có động từ thể khả năng thì các bạn sẽ dịch sang động từ khác. Còn nếu mà có động từ thể khả năng thì các bạn cứ chọn cho mình. Được chưa? Mà các bạn nhìn thấy không? Có trợ từ gá ở đây. Thì động từ thể khả năng đúng không? Khi các bạn đưa sang động từ thể khả năng, trợ từ ố nó sẽ chuyển thành trợ từ gá. Đúng không? Các bạn đã được học ở N4 rồi đúng không? Đó. Còn nếu mà các bạn chọn cái từ hanasu này thì khi đó cái này nó phải là ố cơ. Đây là gá thì các bạn chọn cái đáp án này cho mình. Ok. Tiếp theo câu 5 nhé. Kono interhon wa rusu ni dare ga kita ka nani nani yo ni nattemasu. Rồi, cũng là động từ thể khả năng thôi đúng không? Nhưng mà các bạn nhìn này, cái từ wakaru này nhé, wakaru này là nó là động từ thể khả năng rồi. Được chưa? Nó là động từ thể khả năng rồi, các bạn không thể đưa động từ thể khả năng về động từ thể khả năng nữa, được chưa? Các bạn không thể đưa. Cái này là đưa về cái khả năng nữa này, không thể đưa. Nó là mang tính động từ thể khả năng rồi. Nên các bạn không thể đưa được nữa. Ok chưa? Và các bạn chọn cho mình đáp án A là đáp án chính xác nhất nhé. Thì ý nghĩa câu này là gì đây? Cái chuông cửa này ấy đúng không? Cái chuông cửa kiểu như cái mà bảng điện tử mà khi mà có người gửi thư cho các bạn thì người ta ấn vào cái chuông đó thì chuông nó báo đồng lên đấy. Được chưa? Thì khi đó mình sẽ dịch cái chuông cửa nhá. Cái chuông cửa này ấy thì khi mà vắng nhà đúng không? Khi mà vắng nhà, rư sự là vắng nhà. Khi mà vắng nhà thì nó sẽ tự nên là nó sẽ hiểu được, nó đã biết được là ai đã đến. Đấy. Được chưa? Cái chuông cửa này khi mà mình vắng nhà thì nó sẽ trở nên là nó biết được là ai là người đã đến nhà mình. Đấy, hoặc là có ai đó đã đến. Đấy, được chưa? Ok. Thì đấy là câu 5 nhé. Mình sang bài 2 cho các bạn nhé. Bài 2 này người ta yêu cầu các bạn là hãy sắp xếp các từ dưới đây. Rồi, hãy làm thành một bài văn chính xác, đó, đoạn văn chính xác. Và hãy ghi cái số thứ tự và dấu gạch ngang. Ok, câu 6 này thì như thế nào đây? Influenza ni nani no ni shitemasu là cái gì đấy, bệnh dịch cúm đúng không? Thì tôi sẽ cố gắng gì đấy đúng không? Ok, thì bây giờ các bạn sẽ có là suru, thứ hai là yoni, thứ ba là gai ra tearai o, thứ tư là naranai. Ok, thì bây giờ các bạn sẽ hình dung cho mình nhé. 3 nó sẽ đi với 1 rồi đúng không? Mặc định 3 nó sẽ đi với 1 rồi đúng không? 3 đi 1. Được chưa? 3 nó đi về 1 này. Được chưa? 3 đi 1 rồi. Thì khi đó nó sẽ 4 đi về 2 thôi đúng không? 4 đi về 2. Ok. Thì khi đó các bạn hình dung cho mình nhé. Thì khi đó các bạn sẽ có là suru yo ni shitemasu đúng không? Tôi sẽ cố gắng là làm một hành động gì đấy để mà không bị gì đấy. Đúng không? Đây tại vì còn naranai này, để không bị gì đấy thì khi đó các bạn sẽ có là 4 đi đến đây đúng không? 4 là naranai. Tiếp theo 4 thì đi về 2 rồi thì các bạn 2 có sẽ là dồn ý rồi. Tiếp theo đúng không? 3 1 đúng không? 3 và 1 này. 3 là Ugaya. Tiếp tục là Tearai đúng không? Tearai. Rồi, cái cuối cùng nó sẽ là Suru thôi. Ok, thì khi đó mình sẽ có là đây,
4231 đúng không? 4231. Ok chưa? Thì ý nghĩa câu này là gì đây? Để mà không bị mắc dịch cúm ấy thì mỗi ngày tôi phải cố gắng đúng không? Cố gắng làm gì? Rửa tay và súc miệng. Gai mát là súc miệng nhé. Gai oxy mát là súc miệng. Các bạn chú ý cho mình cái từ này nhé. Là súc miệng đánh răng đấy. Ok, đánh răng xong mình súc miệng đấy. Ok, tiếp theo nhé, mình sang câu 7 cho các bạn nhé. Taite denki seihin wa 1年以内ならnani nani natte iru. Rồi các bạn thấy có natte mà không? Thì khi đó các bạn sẽ có là đầu tiên là các bạn sẽ có là dồn ý vào đúng không? Dồn ý natte mát này. Ok chưa? Trước dồn ý thì mình sẽ có là động từ đúng không? Động từ thế khả năng hoặc là đúng không? Động từ thế khả năng hoặc là động từ mang động từ nó đã đưa về thế khả năng rồi. Ok thì các bạn nhìn xem câu nào động từ thế khả năng là câu nào, đúng không? Thì tất nhiên là morai mát thì nó sẽ đưa về rằng là morai er đây rồi đúng không? Các bạn cho mình ghi cái từ morai er vào đây cho mình, được chưa? Rồi tiếp theo này, rồi tiếp theo giờ chỉ còn là 2 và 4 nữa thôi đúng không? Đấy, 2 và 4 nữa thôi. Thì bây giờ các bạn sẽ chọn cho mình cái nào? Đầu tiên thì là 2 là đầu tiên rồi đúng không? 2 là đưa vào đây rồi. Koare temo đúng không? Koare temo. Thì tại vì sao mình lại cho 2 vào đây? Thì các bạn còn nhìn thấy cái động từ cuối không? Tada de naoshite moremat đúng không? Naoshite moremat là mình nhận được cái sự sửa chữa đúng không? Thì khi đó các bạn cho cái từ tada de naoshite vào đây cho mình. Ok, mình bom dưới một tí nhé. Ok chưa? Đấy, được chưa? Thì khi đó câu của nó sẽ là gì? Taite dekisehin wa 1年以内なら壊れてもただで直してもらえるようになっています、なっている. Là ý nghĩa là gì đây? Thông thường ấy thì cái sản phẩm mà sản phẩm điện khí ấy thì nếu mà trong vòng 1 năm ấy, thì cho dù nó hư ấy, thì cũng được nhận được sự sửa chữa, nhận được cái sự thay thế cho mình. Ok, đơn giản thế thôi đúng không? Ok, thì khi đó đáp án nó sẽ là OADT thì nó sẽ là 2 này, TADD là 4 này, MORAER đó sẽ là 1 này, và 1 đúng không? Và cuối cùng Johnny nó sẽ là 3 đúng không? Thì khi đó đáp án sẽ là 2, 4, 1, 3. Ok, chúc các bạn học giỏi. Các bạn còn chưa hiểu cấu trúc ngữ pháp nào ở bài tuần 1 bài số 4 này thì các bạn có thể bình luận phía dưới cho mình để mình giải đáp thắc mắc cho các bạn nhé. Và video sau thì mình sẽ làm về tuần 1 bài số 5 cho các bạn nhé. はい、皆さんお疲れ様です。皆さん毎日頑張ってくださいね。また今度。バイバイ。